and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So in this video, we are going to correct the writing test for my students here, and we have only 2 puzzles left in the class. Well, because other people have already graduated and they have already taken the test. So here we are working on a writing test 1, and let's fix also test 2 later, but this video for test 1, I think. Now let's do test 1 and 2 together in this video. Okay, test 1, test 2 of test number 4, Cambridge 15 academic book. So ở video này mình sẽ nói bằng tiếng Anh, tiếng Việt luôn, và lớp mình còn 2 bạn rồi, tại mấy bạn khác tốt nghiệp hết rồi, đi thi hết luôn rồi. Và video này mình sẽ sửa bài writing test 1 và writing test 2 các bạn còn lại. Và đây là bài test số 4, đây là xuống cam số 15 practice test của academic, phần academic. Okay, writing test 1, the chart below show what anthropology graduates from one university did after finishing their undergraduate degree course. The table shows the salaries of the anthropologists in work after 5 years. Cái biểu đồ bánh này thì nó show ra được là những cái người mà tốt nghiệp từ cái ngành nhân chủng học này từ một cái đại học á, đã làm gì sau khi mà hoàn thành cái khóa học cấp bằng undergraduate của họ. Còn cái bảng bên dưới này thì nó show ra được là cái lương mà của những người mà nhà nhân chủng học anthropologist ở nơi làm việc sau 5 năm làm. So basically here the test 1 always asks the same thing. Summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparison where relevant. Test 1 lúc nào cũng đòi hỏi một điều tương tự là tóm tắt những thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những cái ý chính và so sánh những nơi nào có liên quan. So you can see here destination, full-time work, full-time postgrad study, part-time work, unemployed, not known, part-time work, plus postgrad study. You can see here. And their salary in 3 types of employments, 3 loại employment này. Freelance consultants, government sector, and private companies. Những cái người mà đi gọi là tư vấn tự do nè, làm việc trên lĩnh vực mà công nè và những công ty tư nè. And we have like salary range here, you can see. Okay, and now we have 2 essays to fix now. Các bạn nào mà chưa có coi cái video hướng dẫn làm cái bài này thì các bạn hãy coi cái video đó nha, kiếm cái video đó trong cái chuỗi này luôn, cái chuỗi video này luôn. Okay, if you haven't watched the video showing you how to do this particular test 1 and test 2, please, it is in the same series of video you can find this video in. Go check it out before you watch this one, okay? Nếu các bạn chưa coi cái đó thì coi cái đó trước khi mình coi cái video này nha. Right. Now let's look at this one, Mr. Trio. You first. The job anthropologist. Good job. Graduation and their payments in 5 years. Their payment in 5 years. Does it mean they have to pay, Mr. Trio? Cái sự trả tiền tức là họ trả hay là họ được trả hay là ai trả họ? Payment here is not very clear. Họ được trả. The payments here is not very clear whether they have to pay or they pay someone or someone else pay them. Okay. Chỗ này không có rõ ràng, cho nên là nên giữ là and their salary compensation. And this one is like yearly compensation, right? Yeah. Hàng năm, so I think annual compensations. Wait, compensation it's plural or not? Let's check. I forgot this one all the time. It's without S. Be careful. Không có S nha. And the annual compensation in 5 years. Later, in 5 years later, are illustrated through the pie chart and table, respectively. Rất tốt. Cấu trúc respectively là rất tốt nè. So very good usage of respectively structure here with a comma and respectively.
Okay, overall, the highest proportion for the graduate could be observed in the full-time job section. Okay. You don't need to put a number here anyway. Yeah, Phần okay. overall các bạn không cần phải viết nhiều con số ở đây. I think you can just say the highest proportion it could be observed in a full-time job section. That's enough. You don't need a number here anyway. But it's not wrong either. Nhưng mình cũng chẳng sai. So basically I'll keep it here. Meanwhile, in the government sector, there were 50% of respondents paid over. This one is that who paid or who Nghĩa get là nó được trả rồi, được trả. who get paid, right? Yeah. There were 50% of respondents. But you know, when you say paid here, it can means like who paid. So it is confusing whether it's who get paid, who are paid, or basically who paid them, or you know they had to pay or something like that. You know, nó không có rõ ràng là ai trả. Chỗ này. Vậy thì earning. There were 50% respondent. Earning. Kiếm được. Earnings is it's clear when you see earning, right? Yeah. Okay. Họ kiếm được $1.000 là chắc chắn là họ kiếm được chứ không phải là họ phải trả. So this one 50% of respondents earning over $100,000 yearly. You can say yearly or per year. I think just say per year here. But this one is optional. You don't really need this one anyway. Cái chỗ này chỉ là một cái giống như có hay không cũng không sao. Per year is fine. It's optional. You don't need to really have per year here anyway. In terms of destination of anthropologists, you use the word proportion again. Here, proportion nè. Lặp đi lặp lại từ này nè. So let's just say the ratio of part-time work accounted. Wait, why would you use a past tense here? Tại vì cái là sau khi tốt nghiệp là quá khứ mà. Em nghĩ trong này là đang Okay, so basically here there were no point of time here provided in this essay. So basically they didn't provide you with a year, right? Họ không có cung cấp năm, cứ xài hiện tại đơn đi cho nó đơn giản. Just use simple present, okay? Yeah. Right. A ratio part-time work accounts for. Let's just say accounts for. Vậy coi như là cái này là em để quá khứ hết nên là không có gì. Bị sai về cái thì sử dụng nha. So basically, if you put it in past tense here, well, no. Khi nào có mốc thời gian, năm 1900 hồi đó, something like that, thì nên là dùng một quá khứ, nhưng mà no, I think this one should put it in simple present. Dùng phải đơn hết đi. Account for 1/5, in which 5% of them took a. Wait, what does it mean? The ratio of part-time work account for 1/5. Có nghĩa tỷ lệ part-time work chiếm. Okay. Part-time work là 15%. Là 20%. Wait, part-time work is a fifth of the whole pie, right? Yeah. And basically 5% of them. Yeah, 5%. Study, you mean is that? Dạ đúng rồi. I understand now. Okay, I understand now. Okay, it's clear. Moreover, so there were 8% of graduates continuously attending a full-time post-graduation course.
And this figure might also be seen in the unknown section. Và con số này, so this figure here stands for 8% you're talking about, right? Dạ. Cái con số 8% này em dùng cho this figure này, chỗ này nó cũng là 8% luôn nè. So this one is 8% that you're talking about. I see it's also 8%. And this figure might also be seen in the unknown section, okay? However, there Có một số lượng mình vẫn chưa kiếm được tài. Okay, there is a number. I think there is a number of students not acquiring. Tại sao là is or are? A number of students, right? Một số lượng sinh viên. There are a number of students. Okay, so plural. A number of students, plural. So there are, okay. Not acquiring a job. I think each student will not acquire a job, right? So I think not acquiring jobs. Tại vì nhiều sinh viên thì là không có được những việc làm của họ, chứ không phải là chỉ tất cả sinh viên tranh có một việc. Yeah. Right? So basically, it's a lot of students and they acquiring many different jobs, not just one job, right? Yeah. So not acquiring jobs. There are a number of students not acquiring jobs. Where's that? Unemployed, right? Dạ đúng rồi. So how much is that? It's 12. Tôi nghĩ nó tự cho ta thì được. Cái câu mình nhắc thêm số được là em sợ bị liệt kê. Cái khúc này em rơi vào cái tình huống là em liệt kê số liệu rồi. Basically, falling into the trap of listing out numbers only, I think. Do tại em thấy trong cái này nhiều số. Nhưng mà em nên so sánh cái số liệu nó cách nhau bao nhiêu, rồi nó bao nhiêu lần, something like that, cái nào cao nào thấp như something. Chứ cái chỗ này có cảm giác như em đang liệt kê số liệu nha Triều. Không được nha. Đúng. Well, I think you should improve this one. Em có cũng có cái so sánh ngang bằng nhưng mà chưa so sánh hơn thôi. You sure about that? Yeah. Có cái chỗ mà this figure also being C á. Okay. So this one is a kind of a comparison, yes, but it still sounds to me like you are listing out numbers again. Okay. When it comes to salaries of degree holders after 5 years of graduation, sau 5 năm tốt nghiệp, after 5 years of graduation, khi mà liên quan đến lương của những cái người mà có bằng cấp sau 5 năm tốt nghiệp, there are more than say there are more than 90% of laborers, người lao động, hơn 90% người lao động. Wait. Được trả không? They are paid, see? Yeah. You make that mistakes again. They are earning nữa hả? There are more than 90% of laborers being paid. They are not the one who pay. They are the one who being paid, okay? Yeah. Being paid a large number of a large number of $50,000. Tức là cái $50,000 này là cái con số lớn hơn, right? Dạ đúng rồi. Số lớn hơn 50.000. Yeah. Is it a number bigger than 50,000 or 50,000 is the large number? Actually kiểu là ít nhất hơn 50.000 mình kiếm nói trong mấy người này. You should have said like being paid a minimum number. A minimum of không cần number nữa. A minimum of $50,000.
Lots of issue here. Particularly, 80% of workers in freelance consultant and government sectors. Let me check again. Okay. Em cho số liệu tổng chứ không có cho số liệu. Okay. Right. So 80% is like more than 75,000, right? Yeah. Okay. Earn more than $75,000. Let's just say 80% of workers in freelance consultant and government sectors. Gọi là the income of. Let's use the word earns, okay? No. Tại vì cái chỗ này nó là worker in freelance consultant is one thing and government sector is another thing, right? So I think earn here. Yeah. So nhiều. This is like plural form. Earn more than $75,000. Why 55% of graduates who work in private company had a similar payment? Em vẫn rơi vào cái vấn đề là liệt kê số liệu. You're still doing that. You still come listing out number. You did not compare numbers. Basically, okay, you should have said like, okay, this number is only like a 2/3 of this number, for example. Con số 25 này nó chỉ là 2/3 của cái 80 này chẳng hạn, something like that. You should have done something like that, you know. Or you take 80 minus 55 is 25% difference, something like that. Hay là lấy số 80 trừ 55 ra 25%, sự khác nhau chẳng hạn. Hoặc là there are 25% of graduation take rates lower than. Well, but I'm not so sure. Okay, you should rewrite this one. Anyway, so let's move on to Miss Nhung now. Wait a moment. How much is this one? Let me check. Okay, it seems to be enough. Now look at Miss Nhung now. The earning of the anthropologist in profession after half a decade. Half of decade không đúng. After half a decade. After half a decade. After half a decade. And after half a decade of what? This is like after 5 years from their graduation, right? Yeah. Nó phải rõ ràng ra là sau 5 năm sau khi tốt nghiệp chẳng hạn, something like that. I think after 5 years work, after half a decade. I think it's better to say from their graduation. From their graduation. And the destination of anthropology graduates from a college after ending their program. Ending their program, very good. I demonstrate on the table and pie chart respectively. Okay. Okay, good. As can be seen from the diagram, the percentage of full-time job from the pie makes up the largest number of degree holders, while that trend is reversed in part-time work. Trong khi cái xu hướng đó bị đảo nghịch ở cái part-time work cộng postgrad study. So you mean part-time work and postgrad study is like the lowest trend, right? Dạ đúng rồi. Right. Let me check.
full-time work and part-time postgrad study. This one is 5%. See, đây là một cái sự so sánh hai bên cái trend nào là nó theo chiều gì. This is a good way to compare. Basically, you said this one is the biggest trend, the highest in the number. This one is the lowest number. And you do it in this way. You say that trend is reversed. Very good, rất tốt. Khi em nói là cái xu hướng nó được đảo nghịch ở cái phần này, tức là nó là cái nhỏ nhất. Very good, which means like this is the smallest number. Very good. That trend is reversed. Very good. But here you should not use this quotation mark, okay? Use this number. Use this one. Đừng có dùng cái dấu trích dẫn giống vậy nha. Dùng cái dấu này nè. Dấu một nháy này nè. Maybe just put it in different color. Just put it in different color. Additionally, the salaries in private companies seem to be quite equal in most type of employment. Seem to be quite equal in most type of employment. Compare wait, in most type of employment. Cái private companies này là một cái dạng employment mà. Wait, most type of employment, but this one private company is a type of employment itself. Là sao? Cái con số nào là nó quite equal nhất nè Nhung? Ý em nói là ở cái mức mà công ty tư nhân á, họ có cái mức lương là khá là bằng nhau. Nhưng mức lương thì không phải là type of employment. The salary range is not like type of employment, you know. You should have said salary range, you know. Because private company is a type of employment. See? Cái này nó là một trong ba cái dạng type of employment mà. Cho nên em muốn nói là cho nên đồng đều là nó phải là salary range. Basically, the salaries in private companies seem to be quite equal. In most mốc lương ở trong nhiều mức lương khác nhau. In most in most payment range. I think in most payment ranges. Những phạm vi in most let's just say in most category. Ở phần đông các hạng mục đi. In most salary, okay, let's use in most salaries. In most categories, sorry. Compare with the rest of the groups. Rest of the rest of the group. Okay. Okay, see. It's a good comparison here. Có cái phần so sánh tốt mà Triều. So sánh với phần còn lại của những cái nhóm khác. The groups. Okay. First of all, over a half of graduates have a full-time job after. Wait, cái khoảng cách cẩn thận nha, mấy khoảng cách nè. Look at the space here. Be careful with the spacing, okay? Cẩn thận cái khúc mà nó cắt ngang, cắt dòng nha. A full-time job after graduation, which is roughly 5-fold as high as employed. D, unemployed. Mà khúc này là gần như xấp xỉ 5 lần, cao gấp 5 lần so với những người thất nghiệp nè. Có sự so sánh là this is another kind of graph of comparison, you see. Okay. Furthermore, the grads getting past time position, part time. Cái chỗ này là văn nói nè. This is spoken language because you are using first you using contractions. Em dùng cái rút gọn là grads. Thứ nhì là em dùng chữ getting gì đó. You use getting. This is another spoken language thing, okay? Furthermore, let's just say
let's just say part-time positions, những vị trí công việc mà part-time nó chiếm khoảng 15%. Let's just say that part-time positions account for 15%. While the figure for that Ủa cái that này là cái gì vậy Nhung? What is this that? That này là thầy cho cái part-time position đó thầy. Ý nó là cái con số cho part-time position and progress. Nó hơi có sự tranh cãi ở đây. Thứ nhất, nó là cái part-time positions em đặt ở đây, và cái postgrad study em đặt nó như một cái hạng mục, right? Dạ đúng rồi. Nó hơi có sự tranh cãi đây. There's a bit of controversy here. Whether you should use that here to replace part-time positions. Hoặc là this figure. Why the figure for Con số này. Why the figure for that and postgrad study criteria constitute 5%. Okay, I'll let it go, okay? Cho qua đi. Này constitute có S nha. Because why? The figure for that and postgrad study criteria is like singular. Nó là số ít mà. So constitute 5%. A number that is a third of the previous one. Xong rồi chỗ này có sự so sánh nè. Một con số mà nó là 1/3 của cái trước đó, tức là cái câu đằng trước đó. So this is a kind of comparison here. You compare it to the previous criteria. Very good. Okay, secondly, approximately 55% of private group workers. Wait, private groups? Private company does not equal to private groups, you know. Công ty tư nhân đâu bằng như là nhóm tư nhân đâu, you know. You can use private firms. You know this word? Firms. Firms có nghĩa là công ty á. Companies or firms, the same thing. A private firm's workers receive a larger income then cái con số ngàn là phẩy này nha. Be careful with this thousand like comma, you know. The comma of a thousand. Then $75,000. While the amount for freelance consultant and government sectors are 25% higher. Cho cùng cái hạng mục này đúng không em? Dạ, cho cùng cái hạng mục là lớn hơn 75.000 right? Không, lớn hơn 55%. Không, ý là cái con số mà nó 25% lớn hơn này, tức là nó thành 80% là tương ứng với cái hạng mục gì? Nó phải rõ ràng ra nha. Tương ứng với hạng mục gì? Basically, here you say the amount for freelance consultant and government sectors are 25% higher. So does it mean like Higher than does it mean that they also receive a larger income than 75,000? Liệu có nghĩa là 80% là nhận được cái tiền hơn 75k? Is that? Dạ đúng rồi. Dạ. Are you sure? Okay, good. Last but not least, government regions, những cái vùng mà dành làm việc cho nhà nước hả? We don't say government regions, we say sectors. But I think they put the word sectors already there, right? Họ dùng cái chữ sector trong bài đúng không ta? Đúng rồi. Oh, they use sector. Sector nó nằm trong bài rồi. Okay. Last but not least, government Assessment. Thay vì lặp đi lặp lại như vậy, chúng ta có thể dùng là governmental one. Đó, dùng chữ one nhiều vào để thay thế governmental one.
where employees work out experience. Work out là giống như là tập gym nha, work thôi. Where workouts like, you know, doing gym but work, okay? Where employees work experiences, cái khu mà cái mảng mà làm việc cho government, right? So governmental one here là số ít, singular. So experience with S. The most dramatic fluctuation, nó trải qua được cái sự biến thiên lên xuống mà drama nhất, mà kịch tính nhất khi mà nhắc đến cái lượng mà in terms of the amount of obtaining money. The amount of money obtained thì đúng không? The amount of money obtained. In terms of the amount of khi mà nhắc đến cái lượng tiền thu nhặt được thì thay vì lượng tiền thu nhặt được mà chúng ta phải ghi là cái in terms of the monetary gain, những cái sự nhận được về mặt tiền tệ. Monetary là tính từ của money. Monetary is an adjective of money, you know. In terms of the monetary gain. After 5 years of work, em lặp lại chữ work nè. Nhưng mà cái chữ work này là danh từ. This one is a noun, this one is a verb. So basically she can repeat the same word in the same sentence. Tại vì nó là hai chữ work này là một cái verb, cái noun mà, cho nên không bị tính là lập từ. Work experience the most after 5 years work. Nhưng mà thật sự là không nên làm cái kiểu mà nó dùng một từ như thế này. I think you should not really use the same word like this after 5 years. Anyway. Okay, let's see. 190, perfect, very good. 190 là ổn nè. So I think that's it for 2 essays. Very short video for today, I think. Đó, mấy bạn có hỏi gì nữa không? Any question? Nghe Nhung với lại Triều nè. Okay, if not, we can just end the video here and we can do speaking, I think. Right, okay. Bye mọi người nha. Các bạn hãy nhấn vào like, subscribe channel mình. Đăng ký kênh, xong nhấn vào nút cái chuông đăng ký kênh nha, để mà được thông báo những video mới nha. Các bạn hãy nhấn vào cái nút follow theo dõi Facebook mình, nhưng mà nhớ đừng có kết bạn Facebook mình nha. Okay, you can like, share this video, subscribe to my channel, and then press on the bell button next to the subscribe button. But please don't add me on Facebook as friend. You can follow it, but don't add friend, okay? Right, see you then.